chính trong tuần. Standard Chartered dự báo Việt Nam sẽ phục hồi mạnh mẽ trong quý 2, tăng trưởng GDP đạt mức 6,7% năm 2022. Chủ tịch Quốc hội yêu cầu làm rõ nợ xấu phát sinh từ các dự án BOT, bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp và ngân hàng. Xuất hiện nhiều tin đồn không đúng sự thật liên quan đến các cổ phiếu Wex, Hoa Sen. Ủy ban chứng khoán cảnh báo nhà đầu tư cần tỉnh táo với tin giả, tin đồn. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua ạ. Thị trường tuần qua chỉ giao dịch có 4 ngày thôi. Trong đó thì VN Index đã giảm rất là mạnh trong ngày đầu tiên, rồi lại hồi phục khá là nhanh trong ngày thứ hai và lại tiếp tục giảm điểm trong 2 ngày còn lại. Tổng kết tuần qua thì VN Index đã giảm 23 điểm, tương đương với mức giảm là 1,6%. Mặc dù số điểm giảm có thể là không quá lớn, tuy nhiên thì số lượng mã giảm lại lớn hơn gấp 2 lần số mã tăng, cho thấy thì tuần qua là một tuần rất khó khăn với nhà đầu tư. Có lẽ chỉ có nhóm công nghệ thông tin với cổ phiếu đại diện tiêu biểu là FPT và các cổ phiếu nhóm bán lẻ như là Mobile World, DG World, PNG hay là FRT là có thể tăng điểm tốt trong tuần qua thôi. Còn lại hầu hết các nhóm ngành khác đều giảm điểm và cũng giảm khá là mạnh, ví dụ như là nhóm dầu khí, nhóm ngân hàng, bất động sản, dược phẩm và cả xây dựng nữa. Giảm mạnh nhất có lẽ phải kể đến nhóm bất động sản do có rất nhiều thông tin kém tích cực liên quan đến việc thanh tra phát hành trái phiếu doanh nghiệp của các doanh nghiệp bất động sản. Thanh khoản toàn thị trường cũng giảm mạnh tới 20,6% so với tuần trước đó và thanh khoản của tất cả các nhóm ngành đều giảm. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào và tuần này không biết là khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Trong tuần này thì khối ngoại đã mua dòng với giá trị là 754 tỷ. Tuy nhiên thì đã bao gồm khoản mua dòng thỏa thuận ở mã Mobile World, tức là thế giới di động ấy, với giá trị lên tới là 1.920 tỷ. Do đó thì nếu mà loại trừ cái khoản mua dòng thỏa thuận tại thế giới di động ra thì khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng với giá trị là 1.166 tỷ. Các mã được mua nhiều là Mobile World, Novaland, VIX và GEX. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Vinhome, Hòa Phát, VND, Vinamilk và Sacombank. Lãi suất và tỷ giá tuần qua tiếp tục tăng. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã tăng 1 điểm cơ bản lên mức là 2,11% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 6 điểm cơ bản lên mức là 2,36% một năm. Như vậy thì lãi suất trái phiếu chính phủ đã tiếp tục thiết lập một mức cao mới trong tuần vừa qua. Tỷ giá tăng 30 đồng lên mức là 22.730 đồng và 23.040 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, cảm ơn anh. Vậy tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ? Trước hết thì ngày 20 của tuần này sẽ là hạn cuối lần 1 để nộp báo cáo tài chính quý 1. Do đó thì trong tuần này sẽ có rất nhiều doanh nghiệp công bố thông tin chính thức về báo cáo tài chính quý 1 trong quý vừa qua. Ngoài ra thì ngày 21 tới sẽ là ngày đáo hạn hợp đồng phái sinh và thị trường thường sẽ có những cái biến động rất là mạnh trong ngày này, đặc biệt là trong phiên ATC. Dạ vâng anh Hoàng, trong vòng 2 năm qua thì thị trường đã có khá nhiều lần bị bán tháo giống như hiện nay rồi và đa phần thì đều đã phục hồi rất nhanh sau đó. Vậy thì không biết là lần này có giống như những lần bán tháo trong 2 năm vừa rồi không ạ thưa anh? Cá nhân mình nhận thấy thì cái đợt bán tháo hiện tại có một đặc điểm khác biệt khá là cơ bản so với những lần bán tháo đã diễn ra trong vòng 2 năm qua, đó là về thanh khoản. Nếu mà mọi người nhìn lại các cái đợt bán tháo trong vòng 2 năm qua thì có thể dễ dàng thấy rằng cái lực cầu bắt đáy trong các đợt bán tháo thể hiện ở thanh khoản, tức là giá trị giao dịch và khối lượng giao dịch đều rất là lớn và điều đó cho thấy rằng cái nhu cầu bắt đáy tại các cái đợt bán tháo là rất lớn. Còn trong đợt bán tháo hiện tại thì giá trị giao dịch và khối lượng giao dịch đều đang đi xuống. Cụ thể là giá trị giao dịch trung bình trong tuần qua đã giảm 20,6% so với tuần trước đó. Điều này cho thấy là thị trường có vẻ như là đang giống so với cả các cái đợt mà thị trường đi vào xu thế giảm như đã từng xảy ra trong nhiều năm trước đó. Và nếu điều đó trở thành sự thực thì theo chúng tôi nhà đầu tư cũng nên thận trọng hơn trong các cái quyết định mua bán của mình. Vậy anh có nhận định và khuyến nghị gì về thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại không ạ? Về thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại thì theo chúng tôi vẫn đang là đi ngang thôi, trong cái biên độ từ khoảng 1.440 điểm đến 1.520 điểm. Nên có thể nói là thị trường hiện tại vẫn là đang đi ngang và chưa có gì là xấu cả. Ngoài ra thì VN Index được tính toán dựa trên mức vốn hóa của các cổ phiếu. Các mã có vốn hóa lớn trên sàn HOSE, tức là ảnh hưởng lớn đến chỉ số của HOSE, hiện tại đang bao gồm có nhóm ngân hàng,
nhóm cổ phiếu của Vingroup bao gồm Vic và Vinhome, và một vài các cái cổ phiếu có vốn hóa lớn khác như là Masan, Vinamilk hay là Gas, thì chúng tôi có thể đánh giá như sau. Thứ nhất là với nhóm ngân hàng thì đã gần như là không tăng gì mấy trong vòng 9 tháng qua rồi. Thứ hai là với nhóm Vingroup và Vinhome, tuy rằng kết quả kinh doanh đang gặp nhiều khó khăn, thậm chí là Vingroup còn có kết quả kinh doanh âm trong năm 2021. Tuy nhiên thì giá cổ phiếu cũng đã giảm về mức thấp nhất trong vòng hơn một năm qua rồi. Và cuối cùng là một vài cổ phiếu có cái vốn hóa lớn như là Vinamilk, thì mọi người cũng có thể dễ dàng thấy rằng giá cổ phiếu cũng đã thấp nhất trong vòng nhiều năm qua rồi. Do đó thì theo đánh giá của chúng tôi, cái xác suất để mà VN-Index rơi xuống dưới cái vùng hỗ trợ 1.440 điểm hoặc là thấp hơn nữa là khoảng 1.400 điểm thì là không cao. Dạ vâng, vậy không biết là nhận định về thị trường của anh có mâu thuẫn không ạ? Khi vừa rồi anh khuyên các nhà đầu tư nên thận trọng, còn hiện thì anh lại nhận định thị trường không giảm sâu ạ? Theo mình thì thực ra cũng không có gì là mâu thuẫn ở đây cả. Cá nhân mình thì vẫn đánh giá là cái xác suất giảm sâu nó thấp hơn. Tuy nhiên thì cái ý của mình muốn nói là mình không còn tự tin như những cái nhịp hồi trước nữa. Đấy, với những cái nhịp hồi trước thì mình có thể tự tin đến 80-90% rằng chúng ta có thể bắt đáy tại những cái nhịp hồi hoặc là nhịp giảm sâu, nhịp bán tháo của thị trường. Tuy nhiên thì với cái tình hình thị trường hiện tại thì cái độ tự tin của mình chỉ còn khoảng tầm 50-60% thôi. Đấy, rủi ro đang có một số vấn đề về thanh khoản của thị trường và tạo ra những cái rủi ro lớn hơn cho thị trường ở thời điểm hiện tại. Hơn nữa là vừa nãy mình có nhận định là trên cơ sở nhận định về chỉ số, tức là nhận định thị trường chung thôi. Còn nhiều cổ phiếu có thể sẽ giảm cao hơn so với cả mức giảm của chỉ số. Ví dụ như là nhiều cổ phiếu ảnh hưởng lớn đến chỉ số như là nhóm ngân hàng này, nhóm Vingroup này hay là Vinamilk này, thì mình thấy là đa phần nhà đầu tư lại không muốn tham gia các cái cổ phiếu này bởi vì cái biến động giá nó rất là thấp. Đấy, giảm sâu nữa thì có thể là không, tuy nhiên thì cái xác suất để mà cổ phiếu tăng giá mạnh thì lại không có. Còn nhiều cổ phiếu khác mà thu hút được sự chú ý của nhà đầu tư thì cái mức giảm nó có thể lớn hơn bởi vì giá cổ phiếu đã tăng cao rồi. Mặc dù giá cổ phiếu đã giảm trong thời gian gần đây, tuy nhiên thì trong vòng một năm qua vẫn là tăng gấp 2, gấp 3 lần rồi. Do đó thì cái ý mà chúng tôi muốn nói là nhà đầu tư hãy thận trọng hơn trong các cái quyết định đầu tư của mình. Nếu mà nhà đầu tư nào muốn bắt đáy thì hãy sử dụng một cái tỷ trọng nó thấp hơn, nó vừa phải thôi. Còn với những nhà đầu tư mà có cái mức độ rủi ro nó cao hơn thì chúng tôi cho rằng có thể tạm thời bỏ qua cái nhịp giảm lần này và chờ đợi những cái tín hiệu cụ thể và rõ ràng hơn của thị trường. Nói chung thì cơ hội trên thị trường chứng khoán Việt Nam nó vẫn còn rất là nhiều và chúng ta cũng không cần thiết phải tham gia vào mọi cơ hội làm gì. Nếu như là chúng ta đánh giá rằng cái rủi ro mà chúng ta phải bỏ ra nó lớn hơn so với cả những cái cơ hội, những cái kỳ vọng mà nó có thể mang lại cho chúng ta. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.